Hello các bác nha. Nay mình quay lại hai con Bose 7 với con AT quản lý nguồn. Mình quay hai con này mình bán rồi nghe các bác. Tại cái này mình chuẩn bị mình đóng gói mình gửi. Mình chỉ còn duy nhất bộ Migo thôi. Bộ Migo AT 880F. Đây mình khui ruột cho các bác xem nè. Nó linh kiện này là linh kiện tụ nhôm nghe các bác. Tụ nhôm. Toàn toàn là tụ nhôm, xài tụ nhôm không à. Nè, hai cái hộp sống của nó nè. Rất là to luôn. Tại vì cái này mình định đi show ngoài trời là hộp sống to nó bắt sóng mới mạnh, chứ mấy hộp sống nhỏ nhỏ thì chỉ xài gia đình thôi, xài gia đình chứ mấy hộp sống nhỏ nhỏ các bác mà đi show á, sóng yếu lắm, xa nó mất sóng. Quay kỹ cho các bác xem. Đó. Linh kiện là chưa có gì hết trơn á, mới chát luôn. Với con này là nó xài 4 cần sống đó nghe các bác. 4 cần mình đi show ngoài trời nó bắt sóng rất là tốt luôn. Đây nè, cặp tai mít. Này mặt sau. Đây. Cái chỗ bắt bát thì nó hơi chạy nha, tại mình bắt ốc nó hơi chạy. Cái mặt này mình chưa lột keo nè, nó còn lớp keo nó, nếu mà lột ra thì nó sạch đẹp lắm, mà tại vì lột ra thì nó dễ chạy lắm nên mình không có lột, để nguyên như đó. Rồi thôi, bây giờ mình đóng gói hai con này, đặng mai mình gửi hàng. Bỏ này qua bên đi. Với con dàn số bồ xe 7. Ôi, cầm một tay hơi nặng, quá nặng. Mũi nè, rất mới luôn. Ôi cầm tay nặng quá. Nó hàng bao rin chưa qua sửa chữa. Ôi nặng quá, cầm không nổi. Bỏ lên đi. Với cái thùng của con dân số thì trong cái thùng thì nó có cộng dây nguồn với một cái cọng cáp. Cọng cáp này còn rất là mới luôn. Cái đầu chưa hề xét luôn, mới chát luôn. Với có thêm một cái đĩa kèm theo. Cái đĩa này mình chưa sử dụng nữa. Rồi bao nhiêu đó, cái này mớp của nó đóng dày nên là cũng an toàn.
Rồi mình đóng hàng cái mình quay tiếp cho các bác xem. Đây. Mình đóng hàng xong rồi nha. Đóng hàng xong rồi bây giờ mình bỏ vô hộp. Đấy. Vô hộp. Dây, dây thì mình nhét vô đây. Đây là cổng dây nguồn. Nguồn bỏ đây. Đây là cái đĩa. Rồi nếu mình đậy cái nắp lại. Nói vậy là xong. Cái này mình quấn cái lớp bọc cũ ở ngoài luôn, dán bằng keo lại là mình đi gửi. Rồi bye bye các bác nha.